Sau một hồi lưỡng lự, Lily quyết định chọn son môi màu đen cho hợp với trang phục phù thủy của cô. Chiếc váy đen dài kiểu phù thủy cổ xưa, đội thêm chiếc mũ nhọn dài khá hợp lý. Cô sẽ cầm thêm cái chổi mới sắm để có một tạo hình xuất sắc nhất. Có thể nói, đây là lần đầu tiên Lily chăm chút tỉ mỉ cho bề ngoài của mình như vậy. Vì lúc trưa, David, nam thần mà cô thích thầm, đã ngỏ lời rủ cô đến lễ hội hóa trang cùng mình. Vốn dĩ cô tính không tới hoạt động này, bởi bản thân không thích không khí của các lễ hội, đặc biệt là các lễ hội ở trường. Hội nhóm bắt nạt sẽ cô lập và trêu chọc cô đủ thứ, vì thế cô vẫn thường tìm cách lẩn trốn. Tuy nhiên, lần này có David đi cùng, cô hy vọng đám bắt nạt sẽ không dám động tới mình. Sau khi trang điểm xong, cô xuống phòng khách, hí hửng ngồi đợi tới giờ hẹn. Thời gian nhiều khi trôi nhanh như chó chạy ngoài đồng, nhưng nhiều lúc lại chậm chạp tới mức đáng sợ. Có lẽ không phải do kim đồng hồ, mà do lòng người khiến cho mọi thứ có cảm giác như vậy. Lily mong thời gian trôi thật nhanh, giống như cách cô trốn trong nhà vệ sinh đợi chuông vào giờ học. Chỉ có điều cảm xúc lúc này hạnh phúc, rộn rã, chứ không sợ sệt, buồn rầu như ở trường. Chuông nhà bỗng nhiên vang lên inh ỏi. Lily háo hức ra mở cửa. Thế nhưng nụ cười nhanh chóng vụt tắt khi đứng trước cửa là đám con nít tới xin kẹo. Trông chúng khá đáng yêu trong những bộ trang phục nô lệ cổ điển, che kín chỉ lộ một phần của mắt. Cô liền vào nhà cầm giỏ kẹo của gia đình chia cho chúng nó. Một thằng bé trước khi rời đi liền thốt lên: "Bộ đồ xịn đấy, trông chị cứ như phù thủy thật." Đã quá giờ hẹn nhưng David vẫn chưa có mặt. Lily cảm thấy bản thân thật ngốc nghếch khi đã không xin số điện thoại của anh ta. Chuông cửa lần nữa vang lên. Lily cố lấy lại nụ cười rồi mở cửa. Thế nhưng trước cửa không có ai cả. Chiếc ô tô đứng từ xa bấm còi. Cô nghĩ đó là David nên vội vàng chạy tới. Thế nhưng cô giật mình dừng lại khi một loạt trứng ung bị ném về phía mình. Ngay lúc đó, những tiếng cười chế giễu vang lên. Lily nhanh chóng nhận ra Mary và hội nhóm của cô ta đang đứng trong xe tấn công mưa trứng. Chúng hét lên khá lớn: "Đồ thua cuộc!" Lily bực mình quăng cây chổi về phía chúng. Cây chổi bay khá nhanh vào trúng chiếc xe khiến nó bị chảy xước. Đám bắt nạt bực bội lao tới rồi ngã Lily. Mary tiến lại gằn từng chữ: "Đồ xấu xí, sao mày lại dám nhận lời David kìa chứ? Đó chỉ là trò cá cược của bọn tao mà thôi. Tội nghiệp con nhỏ mồ côi, giờ vẫn nghĩ anh ta sẽ đón mày à? Thay vì dành nhiều thời gian chuẩn bị cho tạo hình này, sao mày không cố gắng thành phù thủy thật ý? Có khi lúc đó anh ta sẽ phải lòng mày đấy." Một tên trong nhóm cầm cây chổi bé nhỏ vứt về phía Lily. Lúc này những tiếng la hét của người lớn khiến đám bắt nạt nhanh chóng rời đi trong tiếng cười sảng khoái. Lily lầm lũi đứng dậy, lủi thủi đi về nhà. Ngay khi cánh cửa đóng lại, cô ngồi sụp xuống đất mà khóc nức nở. Nước mắt chảy dài bên những lớp trứng tươi làm mọi thứ càng lem luốc, bẩn thỉu. Khoảng 30 phút sau, cô quyết định vào nhà tắm để gột rửa chất bẩn. Bước từng bước chán nản về phòng, cô giật mình khi thấy đám nhỏ xin kẹo đang đứng chờ ngoài hành lang. Cô hét toáng lên, hỏi chúng về lý do vào được nhà mình. Chúng bảo rằng chứng kiến cảnh cô bị bắt nạt, cửa lại mở nên mới vào nhà. Thằng bé có vẻ là trưởng nhóm liền bảo: "Em chưa từng thấy phù thủy nào yếu như chị." Lily ngỡ ngàng: "Chị có phải phù thủy đâu. Cảm ơn các em đã tới an ủi chị, nhưng chị nghĩ rằng các em nên tiếp tục đi xin kẹo, kẻo bỏ lỡ những món kẹo ngon nghẻ của các gia đình khác đấy." Dứt lời cô xua đám trẻ ra ngoài. Thằng bé liền đưa cho cô cây chổi. "Em nghĩ cái này thuộc về chị." Lily nhận lấy cây chổi, bỏ thêm vào túi lũ trẻ bịch kẹo của gia đình. Cô tính sẽ kết thúc sớm đêm Halloween để có thể nằm trong phòng một mình. Quẳng cây chổi vào góc phòng, Lily bỗng thấy một tờ giấy rơi ra. Cô quyết định nhặt nó lên rồi mở ra. Dường như đó là một trang sách. Bên trong có ghi câu thần chú trả thù. Theo đó, nếu đọc chúng 3 lần, những kẻ cô thù hận sẽ bị trừng phạt. Tuy vậy, trang sách dường như bị bỏ dở một phần nào đó. Có lẽ là điều kiện giao kèo. Thật là một trò trẻ con. Lily thầm nghĩ rồi đặt nó xuống giường, lướt điện thoại xem có thông tin gì hay ho hay không. Ngay lập tức, đập vào mắt nó là video bản thân bị ném trứng lúc nãy. Hàng loạt bình luận nhục mạ và xúc phạm khiến cô từ đau buồn, lo sợ chuyển sang giận dữ, bực tức. Đôi mắt của cô đỏ ngầu. Cô nắm lấy tờ giấy lúc nãy, đọc to và liên tục 3 lần. Khi cô vừa dừng lại, gió bỗng ập tới đập mạnh cửa sổ khiến cô giật mình. Cô lo lắng tới gần để đóng lại cửa sổ. Khi cô đang tập trung kéo cửa sổ vào, chuông cửa bỗng nhiên vang lên ầm ĩ khiến cô giật thót mình. Cô nhớ mình đã tắt ngọn đèn bí ngô để không ai tới xin kẹo nữa. Sao vẫn có người không biết điều này cơ chứ? Cô tính để họ bấm chuông chán rồi bỏ đi, nhưng giọng David bất chợt vọng đến khiến Lily vừa tò mò vừa khó hiểu, lạnh lùng mở cửa. Anh ta xin lỗi rối rít vì tới muộn, do bộ trang phục không may bị hỏng,
cần nhiều thời gian để sửa chữa. Đọc tin về việc cô bị tấn công, anh ta rất đau lòng nên vội vàng chạy đến, dù bộ đồ vẫn chưa thể sửa xong. Nhìn dáng vẻ luống cuống của anh ta, Lily cũng nguôi nguôi giận. Miệng bỗng nhiên nở một nụ cười khi tà áo ma cà rồng của anh ta bị tuột khỏi vai. Vào nhà đi, tôi có thể sửa nó. Sau đó chúng ta có thể cùng tới lễ hội. Nếu cậu buồn, chúng ta có thể đi dạo mát thay vì tới đó. Tớ ổn mà, giờ thì chỉ cần sửa đồ cho cậu, rồi tớ hóa trang một chút là xong rồi. Tớ thấy trang phục của cậu khá ngầu rồi mà. Lily tính phản bác câu nói của David thì giật mình nhìn vào trong gương và thấy mình đang trong trang phục phù thủy. Vẫn váy đen, mũ đen nhưng trông hiện đại hơn trước. Tóc cũng được chỉnh sửa, khuôn mặt make up xinh xắn nhẹ nhàng, mắt kính cũng được loại bỏ. Cô hoàn toàn có thể nhìn thấy mọi thứ mà không cần đến nó. Dù có hơi ngỡ ngàng trước diện mạo của bản thân, nhưng nghĩ rằng bản thân đã vô thức trang điểm khi buồn rầu, cô không suy nghĩ gì nhiều. Đặc biệt khi David thích diện mạo này. Khoảng 15 phút chuẩn bị, hai người lên xe tới bữa tiệc hóa trang của trường. Từ xa tiếng nhạc đã vọng đến inh ỏi. Khác với ngày thường, Lily không còn sợ hãi tiếng nhạc mà khá hưởng thụ. Cô khẽ đung đưa theo giai điệu. Ngược lại với sự vui vẻ của cô, những học sinh khác đang hốt hoảng la hét và chạy trốn khiến cô có chút ngỡ ngàng. Lily và David tò mò bước tiếp, hãi hùng khi thấy ở đài phun nước, thi thể của Mary cùng 3 đồng bọn đang bị cắm chính giữa. Nước hòa vào huyết phun tứ tung khắp nơi, khiến cảnh quan nhuộm một màu đỏ thẫm. Cô hoảng loạn giật tay David, nhưng nhanh chóng rút lại khi nhận ra sát bên mình là thằng bé xin kẹo cùng những đứa trẻ khác. Bằng một cái vung tay, nó hất David đập vào bức tường trang trí, kết thúc cuộc đời. Nó khẽ đưa tay về phía Lily, đôi mắt đen sì và lạnh lẽo. Nó bảo: đã đủ 5 linh hồn, giờ thì cô phải là nô lệ của chúng tôi.